Wow, dưỡng thận đi cả nhà, điều quan trọng nói 3 lần. Thận khỏe thì người khỏe, thận không khỏe mà phải đi chạy nhá. 5 năm thôi đi chầu ông vải luôn. Mà dưỡng thận là sao, đặc biệt là các anh nhỉ, thận khỏe thì ấy khỏe ấy không. Hoặc là các chị nhá, thận khỏe đẹp người, bột mè đen đậu đen xanh lòng. 1, thận khỏe. 2, đẹp tóc, tóc mới mọc ra khỏe óng mượt lắm. Xong rồi nha, nó hỗ trợ tiêu hóa này, tốt cho tim mạch này, trong này có nhiều khoáng chất với cả canxi ấy, tốt cho xương nữa. Dã man, làm đẹp là phải làm đẹp từ trong ra ngoài. 3 năm dưỡng da không bằng 3 tháng dưỡng thận.